Quay lại khách sạn Phương Đông, Triệu Kiến Quốc vừa vào phòng là chốt cửa ngay. Cài thêm khóa chống trộm. Không được, tối nay chúng ta phải thay phiên nhau trực. Đây tận là 2 vạn đô la đấy. Bị trộm thì tôi có bay màu cũng không đền nổi. Yên tâm đi, đêm nay tôi ngủ ngay trên cái tối này. Đứa nào dám tới tôi xử lý nó luôn. Phát hiện ký chủ không chỉ nằm hưởng thụ kiếm tiền, mà còn tiện tay quảng bá văn hóa xuyên quốc gia. Nhận được phần thưởng tạm thời, tinh thông trung y, vọng, văn vấn, thiết. Phối hợp sử dụng cùng thuật du thuyết, tỷ lệ lừa gạt thành công tăng thêm 200%. Tại khách sạn Thiên Nga Trắng, Tiền Vĩ Dân và Sato Koichi dâu on ra ngõ hẹp. Ngài Sato quý trọng 2 hũ dưa muối này quá nhỉ. Tôi thấy cô gái đại lục đó chỉ là kẻ lừa đảo giang hồ thôi. Bỏ 200 đô ra mua đồ chơi, cẩn thận kẻo tức nổ bụng. Đúng là hạ trùng bất khả ngữ băng. Đây là vật phẩm thuần thực vật dành riêng cho bậc đế vương, chỉ những bậc thực thụ mới xứng đáng sở hữu. Thú thật với ngài, sắc mặt của ngài em là hư hỏa không thể tầm bổ nổi. Hư, chỉ giỏi ra thần giả quỷ. Lucy, chúng ta cũng đi thôi. Hôm nay lão tử sẽ cho cô thấy thế nào là ái phong lẫm liệt. Nhưng cuộc chiến danh dự này chưa đầy 3 phút đã kết thúc rồi. Ông chủ Tiền chắc là do mệt quá thôi mà. Nghỉ ngơi chút là ổn thôi. Tiền Vĩ Dân rượu dã tựa vào đầu giường. Phòng bên cạnh bỗng vang lên tiếng gầm đầy hưng phấn. 10 phút rồi 20 phút trôi qua. Tiếng động sau còn mạnh hơn tiếng trước. Thật đấy, thứ đó đúng là thần dược mà. Nhìn cái đà này mà xem, dù có là thuốc độc đi nữa, chỉ cần được làm đàn ông đích thực nửa tiếng như nhà bên. Tôi cũng cam lòng, đêm khuya rồi. Khách sạn Thiên Nga Trắng, phòng 305. Phòng bên lại vọng sang tiếng gầm hưng phấn. Đây đã là lần thứ 3 trong đêm nay rồi. Có tài sản hàng chục triệu thì sao chứ, vào lúc này. Chỉ cách một bức tường thôi, tôi cảm thấy mình hoàn toàn là một kẻ thất bại. Mở cửa, mau mở cửa ra. Làm cái gì thế? Đừng ra tay, là tôi đây, chúng ta đã gặp nhau 2 lần rồi mà. Tôi tên là Tiền Vĩ Dân. Kỹ năng kích hoạt, tinh thông trung y. Mục tiêu, nguyên dương cạn kiệt, nỗ lực đến cùng cực. Thì ra là ông à. Nửa đêm nửa hôm thế này. Ông chủ Tiền đại tài, chạy tới nhà khách nhỏ bé này của chúng tôi làm gì? Chẳng lẽ là tới để thị sát công việc à? Giang tiểu thư, Giang thần y, tôi tới để cầu thuốc đây. Chỉ cần cô bán cho tôi loại sốt tùng lộ đó, bao nhiêu tiền tôi cũng mua hết. Ông chủ Tiền, chuyện này khó đấy. Dạo gần đây có phải ông thường xuyên giật mình tỉnh giấc nửa đêm, sau lưng toát đầy mồ hôi lạnh không? Tiền Vĩ Dân trợn tròn mắt gật đầu lìa lịa. Giang thần y, cô nói hoàn toàn chính xác. Cứu tôi với, nhà tôi 3 đời độc đinh. Tôi vẫn còn muốn có thêm mụn con trai nữa. Giang thần y, ông chủ Tiền này. Tình trạng của ông ban ngày tôi đã nhìn ra rồi. Căn cơ của ông bị hao hụt quá nặng nề. Không còn là loại sốt tùng lộ bình thường có thể điều lý được nữa. Mặt Tiền Vĩ Dân tái mét lại. Suýt chút nữa là không thở nổi. Loại thuốc này tên là Cố Bản Hồi Xuân Tán. Được làm từ lõi của nhân sâm nghìn năm, phối với hạt của hoa tuyết liên trên đỉnh Thiên Sơn, bổ trợ thêm 99 loại dược liệu quý hiếm khác. Chưng 9 lần phơi 9 lần, dòng dã 49 ngày mới luyện thành. Dược liệu khó tìm, luyện chế chẳng dễ dàng gì, vốn dĩ không nên vướng bụi trần thế này. Ông chủ Tiền, ông cũng coi như là người có duyên. Giang thần ý, chỉ cần có thể giúp tôi khôi phục bản lĩnh đàn ông, cô cứ ra giá đi, bao nhiêu tiền tôi cũng chịu hết. 1 vạn đô la, được 5 hũ. Tiền Vĩ Dân ngẩn người ra một lúc, sau đó vội vàng lấy tiền. Giang thần y, đây là 1 vạn 1.000 đô la. 1.000 đô dư ra là để hiếu kính ngài. Uống ngay một thìa tại chỗ đi. Hãy nhớ, thuốc này dược tính rất mạnh. 7 ngày mới dùng 1 lần, không được dùng nhiều. Tiền Vĩ Dân run rẩy mở hũ thuốc ra, dùng ngón út khều một chút xíu cho vào miệng. Dưới sự hỗ trợ của thuật du thuyết, ông ta chỉ cảm thấy có một luồng khí nóng men theo thực quản đi thẳng xuống dưới. Phần bụng dưới nóng bừng như lửa đốt, chỗ thắt lưng nóng ran, chất lỏng màu đỏ lưu thông nhanh hơn. Tôi ổn rồi, Giang tiểu thư, đại ân không lời nào xiết được. Từ hôm nay trở đi, cô chính là ân nhân tái sinh của Tiền Vĩ Dân tôi. Ngày mai tại buổi triển lãm nếu có bất cứ nhu cầu gì, cô cứ việc lên tiếng. Triệu Kiến Quốc và Vương Hưng Đức nhìn chằm chằm vào cái phong bì trên bàn. 11.000 đô la Mỹ. Giang nhà đầu, đây chính là nước trí tuệ mà cháu nói đó hả? Cũng xấp xỉ vậy ạ. Cái này gọi là y tế chính xác, định chế cao cấp. Chỉ tiêu lập hội của huyện Phiên gia chúng ta hình như đã hoàn thành vượt mức rồi. Ngày hôm sau, tại khu triển lãm hội chợ Quảng Châu, quầy hàng của Giang Miên. Giang tiểu thư, hiệu quả dược thiện cung đình hôm qua rất tuyệt vời. Số còn lại tôi bảo chọn hết nhé. Đây chẳng phải là ngài Sato đến từ xứ Sở Hoa Anh Đào sao? Giang tiểu thư, vật phẩm thần thánh dành cho đế vương này, Sato trả bao nhiêu? Tôi trả gấp đôi. Xung quanh bắt đầu xôn xao, mặt Sato xanh mét lại. Tôi trả 400 đô la. 401, 500, 501, giá cả cứ tăng dần từng đồng một. Lại có thêm một giọng nói xen vào. Giang tiểu thư, đồ tốt thế này sao có thể để họ độc chiếm được?
Tôi trả 1.100 đô la. Hiện trường hoàn toàn mất kiểm soát. Các thương nhân nước ngoài ồ ạt xông vào tranh mua, chỉ sợ chậm một bước là hết sạch. Cuối cùng 95 hũ sốt Tùng Lộ còn lại đã bị vét sạch với giá trung bình 1.300 đô la. Chỉ trong một buổi sáng đã thu về hơn 12 vạn đô la. Những thương nhân không mua được vẫn vây quanh không chịu đi, từng người một nhìn Giang Miên với ánh mắt van nài. Giang tiểu thư, tôi chỉ còn 2 ngày cuối ở đây thôi. Giá cả chúng ta có thể thương lượng. Đúng vậy, giá cả không thành vấn đề. Tâm trạng của mọi người tôi có thể hiểu được. Nhưng Đông Phương Tùng Lộ này thu hoạch không dễ. Chế biến lại vô cùng phức tạp, hàng tồn kho hiện đã bán sạch bách rồi. Tuy nhiên để cảm ơn sự ưu ái của mọi người, tôi quyết định phá lệ tung ra dịch vụ đặt hàng trước. Tức là bây giờ các vị đặt cọc trước 10%. Ký hợp đồng, đợi sau khi Tùng Lộ được sản xuất xong, sẽ dựa vào hợp đồng và tiền thanh toán còn lại để ưu tiên nhận hàng. Đây chẳng phải là bán khống sao? Đúng vậy, Đông Phương Tùng Lộ của chúng tôi. Nguyên liệu hái từ rừng sâu, hấp thụ linh khí đất trời. Công đoạn chế biến sau đó cực kỳ công phu. Cho nên bây giờ đặt cọc cho lô tiếp theo sẽ ưu tiên giao hàng theo thứ tự thanh toán. Thời gian sản xuất lâu, sản lượng có hạn, các vị hãy cân nhắc theo khả năng của mình. Giang tiểu thư nói đúng đấy, tôi đặt trước 100 hũ, đây là 13.000 đô la tiền cọc. Tôi đặt 200 hũ, tôi nhất định phải là người lấy hàng đầu tiên. Tôi cũng lấy 100 hũ. Các thương nhân nước ngoài chen lấn xô đẩy nhau, vừa hò hét vừa vung tiền. Quay về phòng 309 khách sạn Phương Đông. 303.470 đô la Mỹ. Thần tài bà ơi, chắc chắn là thần tài bà trên trời xuống hạ phàm cứu khổ rồi, mệt chết đi được. Đầu óc sắp mụ mẫm luôn rồi, chồng ơi qua bóp vai cho em với. Nhiệm vụ trình tuyến, sóng gió hội chợ Quảng Châu đã hoàn thành. Đang tổng kết phần thưởng. Phần thưởng 1, nhận được một suất chỉ tiêu xây dựng nhà máy đồ hộp Hồng Tinh. Phần thưởng 2, thiên phú tối thượng biến giả thành thật. Từ nay về sau, thông qua sự miêu tả của thuật du thuyết và những công dụng được hệ thống công nhận rộng rãi, sẽ được tiến hành tối ưu hóa gen, khiến chúng thực sự sở hữu hiệu ứng sinh học 6 lượng. Mục tiêu có hiệu lực hiện tại, Đông Phương Tùng Lộ sẽ tạo ra những nhân tố hoạt tính mà khoa học đương đại không thể phân tích nổi. Lần này thì lừa đảo thành thật rồi. Nỗi lo lớn nhất đã được dẹp bỏ. Lão Vương, giữ một khoản ngoại tệ lớn thế này trong tay. Sớm muộn gì cũng xảy ra chuyện, báo cáo lên trên đi. 11 giờ đêm, trong phòng họp của Sở Ngoại thương tỉnh, vị trưởng phòng dựa lưng vào ghế, ánh mắt dò xét nhìn chằm chằm vào Giang Miên và Lục Đình. 1.300 đô la một hũ. Các đồng chí, đây là hành sáu đầu cơ tích trữ, làm xấu mặt chính sách mở cửa của quốc gia. Tôi tuyên bố niêm phong toàn bộ sổ sách và sản phẩm, tạm dừng mọi giao dịch để cho điều tra. Trưởng phòng Lý, lời này của ông tôi không đồng tình cho lắm. Đây là hợp đồng ký kết với thương nhân nước ngoài, giao dịch công bằng, thuận mua vừa bán. Người nước ngoài có thể dùng công nghệ lỗi thời để kiếm ngoại tệ của chúng ta. Tại sao chúng ta không thể dùng bảo vật của tổ tiên để lại để kiếm tiền của họ chứ? Các người chỉ là hành sáu cá thể của một nhóm nhỏ thuê phòng. Một khoản ngoại tệ lớn như thế này, các người có đủ khả năng để đảm bảo an toàn không? Tôi thấy dự án này nên để tổ chức tiếp quản. Quản lý thống nhất. Đông Phương Tùng Lộ của chúng tôi bán chính là tinh hoa văn hóa ẩm thực phương Đông. Tiếc là công thức này là gia truyền. Rời xa nguồn nước, thổ những địa phương và người thực hiện thì sẽ không làm ra được hương vị này đâu. Đồng chí Giang Miên, cô hãy giao công thức và kỹ thuật cho nhà máy đồ hộp của tỉnh. Mở rộng sản xuất. Tổ chức sẽ thưởng cho cô 1 vạn nhân dân tệ để cô trở thành hộ vạn tệ luôn. Tuyệt quá, trưởng phòng Lý. Thì ra tổ chức muốn chống lưng cho chúng tôi ạ. Chúng tôi đang lo có người làm giả đây. Nay có tỉnh đứng ra dẫn đầu, chúng tôi yên tâm hơn nhiều rồi. Trưởng phòng Lý, ông xem có thể nhờ sở cấp cho chúng tôi một bản văn bản chính thức về dự án thu ngoại tệ trọng điểm cấp tỉnh được không ạ? Có cái này rồi, chúng tôi sẽ danh chính ngôn thuận là đội tuyển quốc gia rồi. Trưởng phòng Lý sững sờ, không tìm được lý do để phản bác. Tất nhiên, công thức này truyền trong nhà không truyền ra ngoài. Phía tỉnh đưa ra chính sách, chúng tôi đưa ra kỹ thuật. Nhưng kỹ thuật sản xuất cốt lõi phải và chỉ có thể do chồng tôi, Lục Đình, trực tiếp kiểm soát. Lũ khốn đó mũi thính hơn cả chó ấy chứ. Chúng ta vừa ký đơn hàng xong là chúng định tung hàng nhảy ra thị trường ngay, làm hủy hoại danh tiếng của Đông Phương Tùng Lộ. Lưu Thiếu Đức chỉ cần tìm thợ lâu năm bắt chước vẻ ngoài, dùng loại sốt nấm kém chất lượng giá rẻ để phá thị trường. Hình ảnh cao cấp của chúng ta chưa đầy 3 tháng là nát bét. Nếu chúng ta muốn sao chép, vậy thì chúng ta hãy đào một cái hố thật lớn, khiến chúng nhảy vào là không ra nổi. Chúng ta hãy làm cho cái hố này trở nên sống động. Tôi đã đặt tên cho kỹ thuật này là Thiên Nga biến. Để thợ lâu năm tận dụng hiện tượng biến đổi trong lò, ở thành trong của đáy hũ, nung ra những vân dạn tự nhiên độc nhất vô nhị. Triệu Kiến Quốc và Sừng Trưởng Vương nghe mà ngẩn người. Giang Miên đem kế hoạch định dùng Smith để gài bẫy tên Lưu Thiếu Đức, nói sơ qua một lượt. Tuyệt vời, chuyện này chỉ cần vận hành khéo léo. Lưu Thiếu Đức và kẻ đứng sau hắn mà nhảy vào thì chỉ có đường đăng xuất thôi.
Cái ý tưởng chống hàng giả này của cháu còn đưa đồ gốm sứ của huyện ta ra tầm thế giới nữa đấy. Làm ngay thôi. Phi, một đống nấm rừng trên dầu. Giá vốn kích kim có 2 đồng bạc. Con nhỏ vắt mũi chưa sạch đỏ giảm bán cả ngàn đô la. Lão huynh bớt giận đi. Tôi đã dò la rồi. Loại nấm con bé đó dùng gọi là Hoàng Tùng Quân. Chúng ta huy động kênh của cung tiêu xã, thu mua hết Hoàng Tùng Quân của mấy huyện thị xung quanh, thậm chí là cả tỉnh lân cận luôn. Trong tay nó không có hàng, thì đơn hàng đó chẳng phải ngoan ngoãn nhả ra sao? Chiêu này em là không hành thông đâu. Lục Đình đã làm cái kỹ thuật nuôi cấy nhân tạo gì đó rồi, định dựng hàng trăm cái làn nấm, sản lượng lớn đến đáng sợ. Nếu không chặn được nguyên liệu, thì ra tay từ chỗ khác. Lão Tiêu, cái hũ nhỏ rách nát này có làm nhái được không? Gốm men đen bình thường thôi mà, tìm một lò gốm chỉ 3 ngày là nung ra được, y hệt luôn. Thế thì dễ rồi. Nó bán 1.300, chúng ta bán 500. Tiểu Lưu, cháu về liên hệ lò gốm nung hũ đi. Vẻ ngoài phải thật lung linh vào. Chú Lý, ông đúng là không hổ danh lãnh đạo lớn ở tỉnh. Chiêu này cao tay, chúng ta sẽ đánh cuộc chiến về giá với nó, dùng chất lượng cao giá thành thấp để đè bẹp nó. Lục Đình nhìn đống nhu yếu phẩm chất cao như núi qua gương chiếu hậu, khóe miệng khẽ nhếch lên. Miên Miên, chúng ta cứ thế này mà về, trong thôn chắc là náo loạn lên mất thôi. Em chính là muốn để họ náo loạn lên mà. Ao cá của chúng ta cần mở rộng, còn phải trồng Hoàng Tùng Quân quy mô lớn ở núi sau nữa. Không cho họ biết đi theo nhà họ Lục là có thịt ăn, thì sau này ai thèm dốc lòng làm việc cho chúng ta chứ? Được, nghe theo em hết. Nghe tin Lục Đình về, đám đàn ông đang bận rộn đều vây cả lại. Mọi người ơi, mấy ngày nay vì việc xây nhà và mở rộng ao cá của nhà tôi, mọi người đã vất vả rồi, tôi và Lục Đình mới từ Dương Thành về. Sáng nay có ghé qua cung tiêu xã huyện. Lát nữa để nhị cầu tử đi bắt mấy chục cân cá về nấu canh. Mọi người cứ ăn thoải mái nhé. Nước ngọt có đủ luôn. Hiện trường im lặng mất 3 giây, rồi bùng nổ tiếng reo hò vang trời. Chị dâu hào phóng quá, anh Lục thật đỉnh. Anh em ơi, đi thôi. Hôm nay nhất định phải nện cho xong cái móng này mới được. Đám đàn ông quay người lao về phía công trường. Tiếng hò rô còn to hơn lúc nãy gấp bội. Nhị cầu tử, đây là kẹo thỏ trắng và kẹo lạc hồng hà. Em đi một vòng quanh thôn chia cho mọi người đi. Tất cả mọi người đều đang bận rộn, duy chỉ có Giang Miên là bắt đầu bãi lạn. Phát hiện ký chủ rơi vào trạng thái bãi lạn tột độ. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng, gói bổ sung bản vẽ phong thủy kiến trúc cao cấp. Này Lục Đình, Tiểu Giang, chú nhắc hai đứa một câu này. Mấy ngày nay, mấy tên lưu manh ở đại đội đoàn kết bên cạnh cứ lảng vàng ở đầu thôn. Em là có người đỏ mắt ghen tị, muốn giở trò xấu đây. Chú yên tâm, đứa nào dám thò vuốt ra, con sẽ chặt đứt vuốt của đứa đó. Anh, thế nào rồi? Mấy tên lưu manh bên đại đội đoàn kết đó, chúng đã thăm dò xong con đường nhỏ dẫn lên núi sau rồi. Đêm nay định ra tay với kẻ làm nấm đấy. Nếu chúng đã muốn đến tham quan thế này, thì hãy để lại cho chúng một bài học nhớ đời đi. Chú làm thế này cho anh. Anh định dẫn lợn rừng xuống núi à? Vạn nhất chúng xông vào lán nấm thì sao? Lũ súc vật đó không đủ gan để xông vào thôn đâu. Anh chỉ là bày tiệc trên con đường đó thôi. Hiểu rồi anh ơi, anh cứ chờ xem kịch hay đi. Đồng chí Giang Miên, suy nghĩ này của cô là tư tưởng tiểu nông đấy. Phải nghĩ đến chủ nghĩa tập thể, cống hiến vô tư vì sự phát triển chứ. Cô còn có lòng tự tôn tập thể không vậy? Lục Đình đang định nổi giận, thì bị Giang Miên nắm lấy tay cản lại. Trưởng phòng Lý, tôi không có ý đó đâu ạ. Nhưng công thức này là quy định tổ tiên nhà họ Lục để lại. Tôi là một nàng dâu mới chân ướt chân ráo về nhà chồng. Nếu ngay cả quy định của tổ tông cũng không giữ nổi, thì tôi còn mặt mũi nào nhìn dân làng nữa. Đây là tội đại bất hiếu đấy ạ. Trưởng phòng Lý lập tức nghẹn lời. Hay là thế này đi, phần thưởng tôi không lấy một xu nào, ngoại tệ cũng không lấy, tất cả nộp hết cho nhà nước. Nhưng quy định của tổ tông thực sự không thể phá bỏ được. Ý của vợ tôi cũng là ý của tôi. Công thức là của nhà họ Lục, bây giờ thuộc về tôi. Cô ấy nói sao thì là vậy. Chủ nhiệm Trương vội vàng ra giảng hòa. Lão Lý, đừng chấp nhặt với quần chúng làm gì. Tôi thấy thế này, tỉnh ra chính sách giúp hai đứa xây xưởng. Hai đứa dùng kỹ thuật cốt lõi để góp cổ phần. Phía tỉnh nắm một phần cổ phần, vừa giữ được nghề gia truyền, lại vừa phù hợp với quản lý của nhà nước. Đôi bên cùng có lợi. Trưởng phòng Lý mượn bậc thang đi xuống, hư một tiếng coi như ngầm đồng ý. Miên Miên, từ hôm qua đến giờ cứ có người theo dõi chúng ta suốt. Là sao vậy nhỉ? Hôm qua ở hội chợ, hắn ta cứ lảng vàng ở quầy mình suốt nửa ngày trời. Sáng nay ở sảnh khách sạn lại xuất hiện nữa. Vừa rồi ngoài phòng họp vẫn còn ở đó. Ánh mắt nhìn chúng ta không phải là tò mò, mà là đang tìm kiếm thứ gì đó, rất có thể là đang nhắm vào Sốt Tùng Lộ. Nếu đã có người muốn xem, thì chúng ta cứ để cho họ xem cho chán thì thôi. Chúng ta làm thế này. Hỏi ra rồi, là người do Lưu Thiếu Đức bên đại đội đoàn kết phải tới.
Hắn đưa cho tên đó 10 đồng bạc, bảo theo dõi tất cả những đặc sản mới lạ, mang mẫu về, để thức đêm làm giả. Lớp chống hàng giả đầu tiên của chúng ta chính là con dấu in chìm hình hai con thiên nga trắng. Về bảo thợ nung, thợ gốm sẽ nung ở thành trong dưới đáy hũ, những vân dạn biến đổi trong lò độc nhất vô nhị. Tên Lưu Thiếu Đức đó có nằm mơ cũng không nhái nổi. Xin hỏi bà Giang Miên có ở đây không ạ? Tôi là đại diện khu vực Viễn Đông của một công ty Hoa Kỳ. Tôi tên là Smith. Tôi đối với dược thiện Đông Phương Tùng Lộ của các vị cảm thấy vô cùng hứng thú. Mời vào, ông Smith. Giang tiểu thư, chúng tôi chú ý thấy Đông Phương Tùng Lộ của cô có hiệu quả rất mạnh mẽ. Chúng tôi hy vọng có thể mang mẫu thử đi về phòng thí nghiệm để phân tích thành phần. Nếu kiểm tra đạt yêu cầu, chúng tôi sẽ chi 5.000 đô la để mua đất toàn bộ bằng sáng chế ở nước ngoài. Số tiền này đủ để cô trở thành người giàu nhất huyện rồi đấy. Giang Miên suýt chút nữa thì phì cười. Đây là coi họ như kẻ ăn xin mà bố thí chắc. Ông Smith này, ông đã nhầm lẫn một chuyện rồi. Đông Phương Tùng Lộ của chúng tôi không phải là thuốc Tây y, nên không bàn đến chuyện bằng sáng chế. Nó là dược thiện. Giọng nói của Giang Miên mang theo sức mạnh, thuyết phục đầy lôi cuốn. Ở đất nước Hạ Quốc chúng tôi có một cuốn cổ thư tên là Hoàng đế Nội Kinh, nói rằng bậc thượng y là trị bệnh khi chưa pháp. Đông Phương Tùng Lộ không phải là đao đâu trị đó, mà là điều hòa khí huyết và âm dương, giải quyết tận gốc rễ vấn đề. Khí huyết không hề tồn tại trên phương diện giải phẫu học. Chúng tôi tin vào dữ liệu và thử nghiệm lâm sàng hơn. Tôi hiểu, cho nên tôi rất hoan nghênh các ông kiểm nghiệm sản phẩm của chúng tôi. Chỉ tiếc là ông đến muộn rồi. Mẫu thử đều đã bị đặt hết sạch rồi. Các phòng thí nghiệm của Nhật Bản và Pháp đều đang xếp hàng chờ hợp tác kìa. Năng lực sản xuất của chúng tôi có hạn, nên không dư ra mẫu thử nào nữa đâu. Bà Giang này, chúng tôi sẵn sàng chi một khoản phí thành ý cho lần hợp tác nghiên cứu này. Ồ, phí thành ý gì vậy? 1 vạn đô la. Chỉ cần một phần mẫu thử để kiểm nghiệm thôi. Giang Miên thầm cười trong bụng, đã có hiệu ứng biến giả thành thật rồi. Cứ việc mà đo đạc nhé. Nể tình ông Smith có thành ý như vậy, cũng là vì việc giao lưu y học Đông Tây này. Tôi sẽ giúp chồng ơi. Thế này thì tốt quá rồi. Có người tranh nhau chi 1 vạn đô la, lại còn muốn làm loa phát thanh quảng bá miễn phí cho Đông Phương Tùng Lộ của chúng ta trên toàn cầu nữa. Mấy người quay về giới phiên già. 100 bạn đấy. Tài khoản ngân sách của huyện ta chưa bao giờ thấy nhiều số không đến thế. Tiểu Giang, Tiểu Lục, hai đứa đã lập công lớn rồi. 1 vạn tiền thưởng tỉnh cấp cho. Huyện sẽ thưởng thêm 1 vạn phiếu ngoại tệ nữa. Giang Miên ngoan ngoãn cảm ơn. Khu đất 300 mẫu này đặt cách cấp cho cháu để xây xưởng, điện đường trường trạm. Huyện sẽ bao trọn gói hết. Bác Triệu, việc xây xưởng không cần vội ạ. Nhưng có một việc cần phải chặn đứng ý đồ của một số người trước đã. Cháu phát hiện đã có người đang âm thầm sao chép bao bì và công thức của chúng ta rồi. Đứa nào dám, đây là bảo bối quý giá của huyện ta. Đứa nào dám động vào, tôi sẽ cho nó biết tay.